Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin quốc tế nóng hổi trên kênh của chúng tôi. Thưa quý vị, theo cập nhật từ hãng tin AFP, vào ngày 30 tháng 7, chính phủ Thái Lan cho biết lực lượng quân sự Campuchia đã tiếp tục nổ súng xuyên đêm nhằm vào các đơn vị Thái Lan đóng quân tại tỉnh Sisaket, dù hai bên vừa ký kết lệnh ngừng bắn trước đó. Bộ Ngoại giao Thái Lan lên án hành động này là một sự vi phạm trắng trợn và công khai các cam kết hòa bình đã đạt được. Theo tuyên bố, các binh sĩ Thái Lan đã hứng chịu đợt tấn công bằng súng trường và lựu đạn từ phía Campuchia kể từ đêm ngày 29 đến rạng sáng 30. Thái Lan cho rằng hành vi này là biểu hiện rõ ràng của việc Campuchia không tôn trọng thỏa thuận và thiếu thiện chí trong việc duy trì hòa bình. Quân đội Thái Lan nhấn mạnh đây là lần thứ hai Campuchia phớt lờ cam kết chỉ trong thời gian ngắn sau khi lệnh ngừng bắn bắt đầu có hiệu lực lúc 0 giờ ngày 29. Trước diễn biến này, Thái Lan khẳng định sẽ không đứng yên nếu tình hình tiếp tục leo thang và sẽ áp dụng các biện pháp phù hợp để đảm bảo chủ quyền và bảo vệ dân thường. Người phát ngôn chính phủ Thái Lan, ông Jiraju Husangap, xác nhận sự việc và cho biết tình hình đã được kiểm soát kể từ 8 giờ sáng ngày 30. Trước đó, hai quốc gia đã đi đến thỏa thuận đình chiến dưới vai trò trung gian của Malaysia, cùng sự hỗ trợ tích cực từ Mỹ và Trung Quốc, nhằm chấm dứt chuỗi ngày đẫm máu đã cướp đi sinh mạng của 43 người và khiến 300.000 người phải sơ tán. Dù vậy, ngay ngày đầu tiên của lệnh ngừng bắn, Thái Lan đã ghi nhận nhiều tiếng súng và cáo buộc Campuchia tiếp tục gây hấn, làm lung lay nền tảng niềm tin mong manh giữa hai nước. Mặc dù tình hình vẫn căng thẳng, một số hoạt động trong khuôn khổ thỏa thuận vẫn đang được triển khai, bao gồm các cuộc họp giữa các chỉ huy quân sự cấp cao của hai bên nhằm giảm nguy cơ hiểu lầm và tránh leo thang thêm. Tuy nhiên, đại diện Trung tâm xử lý khủng hoảng biên giới của Thái Lan, bà Maratnalita Anchamo cảnh báo rằng tình trạng hiện nay vẫn cực kỳ bấp bênh. Ở phía đối lập, Campuchia lập tức bác bỏ mọi cáo buộc. Trong một thông báo ngày 30, Bộ Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Campuchia phủ nhận hoàn toàn các hành vi vi phạm và cáo buộc Thái Lan đang đưa ra thông tin sai lệch nhằm phá hoại lòng tin vào thời điểm khởi đầu cho tiến trình hòa bình. Campuchia khẳng định sự tuân thủ tuyệt đối thỏa thuận ngừng bắn đạt được ngày 28 tại Putrajaya, Malaysia và kỳ vọng sẽ sớm có sự hiện diện của lực lượng quan sát quốc tế để giám sát việc thực thi từ cả hai phía, theo nguồn tin từ báo Commam. Theo tờ The Nation, ngày 29 tháng 7, đại diện quân đội Thái Lan tiếp tục cáo buộc phía Campuchia đã dùng vũ khí hạng nặng để tấn công nhiều khu vực trên lãnh thổ Thái Lan, dù thỏa thuận ngừng bắn đã có hiệu lực từ 0 giờ cùng ngày. Thiếu tướng Winti Sur, người phát ngôn quân đội, tuyên bố quân đội Thái Lan tuân thủ tuyệt đối các điều khoản nhưng bị phía bên kia liên tục phá vỡ cam kết. Nhiều vụ đấu súng được ghi nhận tại vùng biên giới như Phumaka và Samte ở tỉnh Sisaket, kéo dài đến gần 6 giờ sáng. Trong khi đó, phía Campuchia lại phủ nhận hoàn toàn, cho rằng từ đêm 28 đến nay không có bất kỳ vụ giao tranh nào xảy ra và cam kết thi hành nghiêm túc các điều khoản đã thống nhất. Cùng ngày, theo người phát ngôn chính phủ Thái Lan, ông Jiraju Husangap, ASEAN đã thành lập một phái đoàn quan sát viên với mục tiêu theo dõi sát sao tình hình biên giới. Tuyên bố được đưa ra sau một cuộc họp ba bên tại dinh thự chính thức của Thủ tướng Malaysia, Seri Perdana, với sự tham gia của Thủ tướng Malaysia Anwar Ibrahim, Thủ tướng Campuchia Hun Manet và quyền Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha. Ông Jiraju nhấn mạnh rằng sự chân thành và sẵn lòng hợp tác từ cả hai phía là tín hiệu tích cực, đồng thời ca ngợi việc đạt được thỏa thuận ngừng bắn vô điều kiện có hiệu lực từ nửa đêm 28 tháng 7. Đây là bước đi quan trọng đầu tiên hướng đến việc kiểm soát xung đột và khôi phục hòa bình khu vực. Theo kế hoạch, cuộc họp không chính thức giữa các chỉ huy quân khu Thái Lan và Campuchia sẽ diễn ra vào 7 giờ sáng ngày 29 tháng 7. Nếu đạt được đồng thuận, sẽ có thêm cuộc họp với sự tham gia của tùy viên quốc phòng do ASEAN điều phối. Ngoài ra, một phiên họp của Ủy ban Biên giới chung sẽ được tổ chức vào ngày 4 tháng 8 tại Campuchia nhằm củng cố thêm các điều khoản đã thống nhất. Malaysia, với tư cách chủ tịch luân phiên ASEAN, sẽ giữ vai trò điều phối và triển khai lực lượng quan sát để đảm bảo cam kết được tuân thủ đầy đủ. Hai bên cũng thống nhất tái thiết lập đường dây nóng trực tiếp giữa các vị lãnh đạo cấp cao và Bộ trưởng Quốc phòng, nhằm tránh hiểu lầm và thúc đẩy sự minh bạch. Trong buổi họp báo ngày 28 tháng 7, Thủ tướng Malaysia Anwar Ibrahim nhấn mạnh cam kết đa phương của ba nước là điều kiện tiên quyết để bảo vệ trật tự quốc tế và giữ vững ổn định trong khu vực. Sáng ngày 29, theo AFP, quân đội Thái Lan tiếp tục đưa ra cáo buộc rằng phía Campuchia chủ động khai hỏa tại khu vực Vumakua, dẫn đến giao tranh kéo dài đến rạng sáng. Các điểm nóng như Samta vẫn chưa yên và bom đã nổ từ 3 giờ đến 5 giờ sáng cùng ngày. Nhà báo quân sự Wasanan Naum ghi nhận nhiều vụ nổ tại Tawa Prasat, huyện Panom Rongrak thuộc tỉnh Sisaket. Thái Lan cho biết phía Campuchia sử dụng chất nổ và đạn dược hạng nặng ngay sau thời điểm lệnh ngừng bắn có hiệu lực. Đại diện quân đội Thái, ông Jin Sugari cho rằng Campuchia đang cố ý làm suy yếu lòng tin, khiến Thái Lan buộc phải đáp trả bằng các hành động phòng thủ phù hợp với luật pháp quốc tế. Tuy nhiên, trái ngược với thông tin trên,
Thủ tướng Campuchia Hun Manet viết trên Facebook cá nhân rằng tình hình chiến tuyến đã lắng dịu sau khi lệnh ngừng bắn bắt đầu có hiệu lực từ 0 giờ ngày 29. Theo báo Commim, vào khoảng 22 giờ 50 phút ngày 28, tức chưa đầy 1 giờ trước thời điểm thỏa thuận có hiệu lực, Thái Lan vẫn tiến hành pháo kích vào tỉnh Oda Minchi và Previher của Campuchia. Tuy nhiên, sau 0 giờ 30 phút sáng 29, chiến tuyến đã yên ắng trở lại. Thỏa thuận hòa bình đạt được hôm 28 tháng 7 tại Malaysia được coi là cột mốc quan trọng hướng tới mục tiêu chấm dứt xung đột kéo dài. Các nhà lãnh đạo khu vực đều đặt kỳ vọng lớn vào tiến trình đối thoại và nỗ lực ngoại giao sẽ mang lại sự ổn định lâu dài cho biên giới Thái Lan, Campuchia. Một nhóm quan sát viên để xác minh và đảm bảo tuân thủ các điều khoản đã thỏa thuận. Cả hai bên cũng đồng ý thiết lập lại đường dây liên lạc trực tiếp giữa Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao và Bộ trưởng Quốc phòng. Cuộc họp tái khẳng định quyết tâm chung của Malaysia, Campuchia và Thái Lan trong việc duy trì luật pháp quốc tế, thúc đẩy chung sống hòa bình và theo đuổi hợp tác đa phương nhằm tìm kiếm giải pháp công bằng và lâu dài cho tình hình hiện tại. Thưa quý vị, theo hãng tin AFP, sáng ngày 29 tháng 7, quân đội Thái Lan đã cáo buộc Campuchia vi phạm thỏa thuận ngừng bắn giữa hai nước, cho biết các cuộc đụng độ vẫn tiếp diễn. Phó phát ngôn viên quân đội Thái Lan Richard Sukuwanon cho biết trong một thông cáo, sau khi lệnh ngừng bắn được công bố, đã xảy ra các vụ hỗn loạn ở khu vực Fumakua do phía Campuchia gây ra, dẫn đến việc hai bên giao tranh kéo dài đến sáng. Ngoài ra, giao tranh cũng xảy ra tại khu vực Samtaet và kéo dài đến 5 giờ 30 phút sáng. Trước đó, báo Nation của Thái Lan dẫn nguồn tin một nhà báo quân đội cho biết có loạt bom nổ tại khu vực biên giới vào sáng sớm ngày 29 tháng 7. Cụ thể, tờ Nation cập nhật tình hình biên giới Thái Lan-Campuchia. Chỉ vài giờ sau khi lệnh ngừng bắn có hiệu lực, nhà báo quân đội cấp cao Watsanan Naumam cho biết đã xảy ra loạt vụ nổ bom từ 3 giờ sáng đến 5 giờ sáng cùng ngày. Binh lính Thái Lan hiện đang chờ tiếp cận khu vực để xả phá mìn. Cập nhật từ Bộ Tư lệnh Quân khu 2 của Thái Lan ghi nhận các vụ nổ tại khu vực Tawai Prasat, huyện Panom Trong Rak, tỉnh Sisaket vào lúc 3 giờ đến 5 giờ sáng. Quân đội Thái Lan cáo buộc binh sĩ Campuchia chủ động khai hỏa và sử dụng các chất nổ suốt đêm. AFP dẫn lời người phát ngôn quân đội Thái Lan Ginthai Sugari cho biết, ngay khi thỏa thuận có hiệu lực, Thái Lan phát hiện lực lượng Campuchia đã tiến hành các cuộc tấn công vũ trang vào một số khu vực trong lãnh thổ Thái Lan. Ông gọi đây là hành động cố ý vi phạm thỏa thuận, rõ ràng nhằm làm suy yếu lòng tin giữa hai bên. Ông nhấn mạnh, Thái Lan buộc phải đáp trả phù hợp, thực hiện quyền tự vệ chính đáng. Tuy nhiên, cũng trong sáng ngày 29 tháng 7, Thủ tướng Campuchia Hun Manet viết trên Facebook, chiến tuyến đã dịu xuống kể từ khi lệnh ngừng bắn có hiệu lực từ lúc 0 giờ. Còn theo Khmer Time, sáng 29 tháng 7, các báo cáo từ tiền tuyến cho biết vào lúc 22 giờ 50 phút tối ngày 28 tháng 7, tức là khoảng 1 giờ trước thời điểm lệnh ngừng bắn có hiệu lực, binh lính Thái Lan vẫn tiếp tục pháo kích sang lãnh thổ Campuchia tại các tỉnh Oda Meanchey và Previher. Tuy nhiên đến 0 giờ 30 phút sáng ngày 29 tháng 7, các vị trí tiền tuyến đã yên tĩnh, không còn ghi nhận giao tranh giữa hai bên. Lệnh ngừng bắn Campuchia-Thái Lan đã chính thức có hiệu lực vào lúc 0 giờ ngày 29 tháng 7 sau khi lãnh đạo hai nước nhất trí chấm dứt giao tranh trong cuộc thỏa thuận ở Malaysia hôm ngày 28 tháng 7. Đây là bước đi quan trọng đầu tiên hướng tới việc giảm leo thang căng thẳng và khôi phục hòa bình, an ninh. Thủ tướng Malaysia Anwar Ibrahim phát biểu tại một cuộc họp báo ngày 28 tháng 7 bên cạnh Thủ tướng Campuchia Hun Manet và Thủ tướng Thái Lan Phumtham Wechayachai.